Quý cô bác và anh chị thân mến, những người sinh năm 1973, cầm tinh con trâu, mang trong mình những đặc trưng rõ rệt về tính cách và vận mệnh. Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Tử Vi Phương Đông. Kênh Tử Vi Phương Đông chuyên chia sẻ về tử vi 12 con giáp, xem đường công danh, tình duyên, tài lộc của 12 con giáp, giúp các bạn đón lành, tránh dữ. Nếu như đây là lần đầu tiên các bạn xem kênh nhớ like và đăng ký kênh để ủng hộ ban biên tập chương trình nhé. Nhấn vào hình quả chuông để nhận thông báo video mới nhất trên kênh nhé. Theo tử vi, họ có mệnh thủy quý, mối quan hệ giữa mệnh này và các yếu tố khác trong ngũ hành có ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của họ. Mệnh thủy của người tuổi Quý Sửu tương sinh với Mẫu, điều này mang lại sự hỗ trợ và thuận lợi. Lại tương khác với Đinh và Kỷ, có thể tạo ra những khó khăn, thử thách trong một số giai đoạn nhất định. Trong chu kỳ 12 địa chi, sự thuộc hành thổ, hòa hợp với Tỵ và Dậu, nhưng lại không hợp với Thìn, Mùi và Tuất. Điều này tạo ra những ảnh hưởng đáng kể đến công việc và các mối quan hệ xã hội của họ. Về mệnh, người tuổi Quý Sửu sinh năm 1973 thuộc mệnh Mộc, với nạp âm tang đố mộc, biểu trưng cho sự mạnh mẽ, kiên cường giống như cây dâu. Những người này luôn đặt chữ nhân lên hàng đầu, trân trọng và quý trọng các mối quan hệ xung quanh, luôn hết lòng vì gia đình và bạn bè. Theo quy luật ngũ hành, mệnh Mộc được nuôi dưỡng bởi thủy, mang lại sự phát triển và khởi đầu mới, nhưng đồng thời lại bị khắc chế bởi mệnh Kim, tượng trưng cho những thử thách và khó khăn mà họ sẽ phải đối mặt trong suốt cuộc đời. Mặc dù người tuổi Quý Sửu gặp phải sự tương khắc giữa thổ và thủy trong mệnh, điều này có thể dẫn đến cuộc sống không phải lúc nào cũng bằng phẳng, công việc gặp sóng gió, nhưng với bản tính kiên trì, nhẫn nại, họ sẽ vượt qua mọi khó khăn và tìm thấy thành công. Cũng chính nhờ vào sức mạnh tinh thần và ý chí bền bỉ, người tuổi Trâu sẽ tìm ra cách để vượt qua những thử thách ấy, đạt được những kết quả đáng mơ ước. Đối với nam giới sinh năm 1973, thuộc cung Ly, hành hóa, họ sở hữu những nguồn năng lượng tích cực, luôn tràn đầy nhiệt huyết và quyết tâm trong công việc. Họ không chỉ nổi bật với tinh thần làm việc hăng say, mà còn có tính cách luôn quan tâm đến mọi người xung quanh, giúp đỡ người khác khi cần. Sự nhanh nhẹn và khả năng ứng phó linh hoạt với mọi tình huống trong cuộc sống cũng là yếu tố giúp họ đạt được thành công và hạnh phúc. Còn đối với nữ giới sinh năm 1973, thuộc cung Càn, hành Kim, họ thường sở hữu những phẩm chất quý giá. Họ sống tinh tế, biết cách chăm sóc và hỗ trợ người khác, luôn thể hiện sự chu đáo trong mọi việc. Với lập trường vững vàng và khả năng tự tin trình bày quan điểm, nữ giới tuổi Quý Sửu luôn được mọi người xung quanh yêu quý và trân trọng. Chính nhờ vào những phẩm chất đáng quý này, họ dễ dàng xây dựng được các mối quan hệ tốt đẹp và có được sự tôn trọng từ những người xung quanh. Trong tháng này, người tuổi Quý Sửu sẽ đối mặt với nhiều thử thách khó khăn do ảnh hưởng từ cuộc diện tương phá. Vận trình tổng thể sẽ giảm sút rõ rệt, công việc trở nên khó khăn và gặp phải nhiều rào cản không lường trước. Những kế hoạch và dự định đã được chuẩn bị từ trước có thể gặp phải sự thất bại bất ngờ, khiến cho bạn mình cảm thấy áp lực và lo lắng. Thêm vào đó, công việc không chỉ đòi hỏi sự nỗ lực lớn mà còn cần phải cẩn trọng để tránh những sai lầm không đáng có. Mối quan hệ của người tuổi Quý Sửu trong tháng này cũng không thuận lợi. Các mối quan hệ giao tiếp và xã hội có thể gặp phải sự giãn nứt hoặc mâu thuẫn. Vì vậy, điều quan trọng là phải đánh giá lại và lựa chọn những người bạn đồng hành. Không nên tiếc nuối với những mối quan hệ không mang lại giá trị tích cực. Đặc biệt, không nên ngần ngại cắt đứt những mối quan hệ không hữu ích để tập trung vào những điều quan trọng hơn. Trong lĩnh vực tài chính, người tuổi Quý Sửu cũng không gặp may mắn. Những người có ý định đầu tư hoặc tham gia vào các cơ hội kinh doanh cần phải hết sức thận trọng, tránh bị lừa gạt hoặc lợi dụng lòng tin. Các quyết định tài chính trong thời gian này dễ gặp phải thất bại, khiến cho nguồn tiền của bạn bị hao hụt nghiêm trọng. Về mặt tình cảm, người tuổi Quý Sửu sẽ cảm thấy sự rạn nứt trong mối quan hệ tình cảm. Các đôi lứa có thể bắt đầu cảm thấy xa cách, thiếu sự kết nối cảm xúc, nhưng không ai trong hai bên chủ động giải quyết vấn đề. Cảm giác bất mãn và vướng mắc sẽ dần dần gia tăng, tranh cãi có thể xuất hiện và làm căng thẳng mối quan hệ. Về sức khỏe, người tuổi Quý Sửu cần lưu ý đến tình trạng thể chất. Áp lực công việc và lo toan trong cuộc sống có thể ảnh hưởng đến sức khỏe của họ. Căng thẳng quá mức sẽ dễ dẫn đến các vấn đề về tâm lý và thể chất,
Vì vậy cần dành thời gian thư giãn và nghỉ ngơi hợp lý để giảm bớt căng thẳng và giữ gìn sức khỏe. Kính thưa quý cô bác và anh chị, vừa rồi chúng tôi đã gửi đến quý vị một cái nhìn tổng quan về vận trình trong tháng 3 âm lịch của quý mệnh chủ. Tiếp theo đây, chúng tôi sẽ đi sâu vào từng lĩnh vực cụ thể trong cuộc sống, bao gồm sự nghiệp, tài lộc, tình duyên gia đạo và sức khỏe. Những phân tích chi tiết này sẽ giúp quý vị nắm bắt được những cơ hội cũng như thách thức trong tháng tới, từ đó có những chuẩn bị tốt nhất. Trước khi chúng ta đi vào phần luận giải chi tiết, xin quý vị nhớ nhấn vào nút đăng ký kênh và bật chuông thông báo để luôn cập nhật những video mới nhất từ kênh Giao Duy Lạnh. Một tử vi sự nghiệp tuổi Quý Sửu tháng 3 năm 2025 âm lịch. Trong khoảng thời gian này, người tuổi Quý Sửu sẽ phải đối mặt với một khối lượng công việc đổ số, khiến họ đôi khi cảm thấy như không thể thở nổi dù đã cố gắng nỗ lực hết mình. Dù luôn là những người cần mẫn, siêng năng và tận tâm với công việc, nhưng kết quả mà họ nhận lại thường không xứng đáng với công suất đã bỏ ra. Họ sẽ cảm thấy thất vọng, mệt mỏi và đôi khi là bế tắc khi các nỗ lực không mang lại những thành quả mong đợi. Mặc dù các dự án, kế hoạch và mục tiêu đã được vạch ra từ trước với sự chuẩn bị kỹ lưỡng, nhưng vẫn không tránh khỏi những sự cố ngoại ý muốn khiến mọi thứ bị đình trệ. Một công việc tưởng chừng sẽ diễn ra thuận lợi, dễ dàng, lại bất ngờ gặp phải những vấn đề không thể lường trước được như máy móc hỏng hóc hay sai sót đến từ những yếu tố con người. Những tình huống không may mắn này không chỉ khiến tiến độ công việc bị kéo dài mà còn khiến mọi việc trở nên khó kiểm soát hơn bao giờ hết, để người tuổi Quý Sửu vào tình trạng căng thẳng và lo. Mỗi sự cố xảy ra trong công việc lại khiến cho tâm lý của người tuổi Quý Sửu càng thêm nặng nề và kỳ quặc. Cảm giác không thể kiểm soát được tình hình khiến họ đôi khi không biết phải làm gì tiếp theo, khi tất cả mọi thứ đều không như kế hoạch. Nguyệt lệnh lâm mộ cũng làm tăng thêm sự trì trệ và khó khăn trong công việc. Dù đã có kế hoạch chi tiết và chuẩn bị rất kỹ lưỡng, nhưng mọi chuyện vẫn không diễn ra suôn sẻ như dự tính. Những dự án, công việc tưởng chừng sẽ mang lại thành công lại liên tiếp gặp phải thất bại, khiến người tuổi Quý Sửu không khỏi cảm thấy nản lòng. Chính vì vậy, trong giai đoạn này, họ cần phải kiên nhẫn và tập trung hết sức vào những công việc hiện tại thay vì loay hoay với những kế hoạch hay dự án mới mà chưa chuẩn bị đầy đủ. Việc vội vàng nhảy vào các công việc mới có thể gây thêm áp lực và khiến mọi thứ trở nên rối loạn khi chưa hoàn thành tốt những nhiệm vụ trước mắt. Vì vậy, việc tập trung giải quyết các công việc còn tồn đọng, hoàn thành từng nhiệm vụ một cách chín chu sẽ giúp họ giảm bớt căng thẳng và tìm lại được sự ổn định trong công việc. Trong lúc khó khăn này, người tuổi Quý Sửu nên chú ý đến việc không ôm đồm quá nhiều trách nhiệm để tránh tình trạng quá tải và không thể hoàn thành tốt công việc. Thay vào đó, họ cần phải biết lựa chọn những nhiệm vụ ưu tiên và phân bổ thời gian hợp lý để không bị áp lực đè nặng. Hãy tìm cách thích ứng với hoàn cảnh và điều chỉnh cách làm việc sao cho phù hợp với thực tế, từ đó có thể duy trì được sự tập trung và hiệu quả công việc. Chỉ cần kiên trì và không bỏ cuộc, người tuổi Quý Sửu sẽ vượt qua giai đoạn khó khăn này, từ đó mở ra những cơ hội mới trong tương lai. Ngoài công việc, các mối quan hệ xã hội và đồng nghiệp cũng đóng vai trò rất quan trọng trong giai đoạn này, và người tuổi Quý Sửu cần phải đặc biệt chú ý đến những yếu tố này. Những mối quan hệ xung quanh có thể ảnh hưởng rất lớn đến tâm lý và năng lượng của bản thân, đặc biệt là những người có thái độ tiêu cực. Những người luôn chỉ trích, phê phán, hoặc dè bỉu công sức và nỗ lực của bạn sẽ là những yếu tố có thể gây tổn thương cho tâm lý và tinh thần của bạn. Họ không những không mang lại giá trị tích cực mà còn làm suy yếu động lực làm việc và phát triển cá nhân của bạn. Trong trường hợp này, người tuổi Quý Sửu cần phải học cách đánh giá lại những mối quan hệ như vậy và không ngần ngại từ bỏ nếu chúng không đem lại lợi ích hay sự hỗ trợ nào cho mình. Việc loại bỏ những yếu tố tiêu cực này sẽ giúp bạn có thêm không gian để tập trung vào chính mình, phát triển năng lực cá nhân và hướng tới những điều tích cực hơn trong cuộc sống. Việc duy trì các mối quan hệ không mang lại giá trị, đặc biệt là những người không hiểu và ủng hộ bạn, sẽ chỉ khiến bạn thêm căng thẳng và mất đi năng lượng tích cực. Thay vì để những yếu tố bên ngoài như vậy làm phân tâm, người tuổi Quý Sửu cần nhận thức rằng thời gian và năng lượng của mình là quý giá. Vì vậy hãy dành chúng vào những hoạt động giúp phát triển bản thân, học hỏi và nâng cao kỹ năng. Chỉ khi bạn đặt mình vào những mối quan hệ thực sự ý nghĩa và giúp đỡ mình tiến bộ, bạn mới có thể xây dựng được một môi trường xã hội lành mạnh,
tạo động lực và hỗ trợ mình trong quá trình phát triển cá nhân. Dù cho những thử thách và khó khăn có thể khiến người tuổi quý sửu cảm thấy mệt mỏi, đôi khi là nản lòng, nhưng điều quan trọng là không để chúng khuất phục tinh thần của mình. Thực tế, trong lúc tưởng chừng như mọi thứ đều khó khăn, một cơ hội tốt sẽ xuất hiện vào cuối tháng khi các tình chính ấm chiếu mệnh. Đây chính là dấu hiệu cho thấy sẽ có sự hỗ trợ và động lực mạnh mẽ giúp người tuổi quý sửu vượt qua những thử thách. Mặc dù quá trình có thể không diễn ra nhanh chóng và có thể có những người xung quanh nghi ngờ khả năng của bạn, nhưng điều quan trọng là phải tiếp tục kiên trì, làm theo kế hoạch đã đề ra và giữ vững lập trường. Nếu bạn tiếp tục nỗ lực, không bỏ cuộc và duy trì sự tin tưởng vào bản thân, bạn sẽ thấy rằng mọi khó khăn sẽ qua đi và cuối cùng bạn sẽ đạt được thành công vượt ngoài mong đợi. Điều cần lưu ý là trong giai đoạn này, kiên nhẫn chính là chìa khóa. Đừng để những khó khăn và những người không ủng hộ bạn làm bạn chùn bước. Hãy kiên định và với sự nỗ lực không ngừng, bạn sẽ sớm đạt được những kết quả xứng đáng với công sức đã bỏ ra. Thành công không phải lúc nào cũng đến ngay lập tức, nhưng chỉ cần bạn kiên trì, nỗ lực không ngừng, cơ hội tốt sẽ đến và mang lại những thành quả mà bạn mong muốn. 2. Tử vi tài lộc tuổi Quý Sửu tháng 3 năm 2025 âm lịch. Trong tháng này, tình hình tài chính của người tuổi Quý Sửu không thực sự thuận lợi. Điều này đòi hỏi họ phải hết sức thận trọng và suy xét kỹ lưỡng trước khi đưa ra bất kỳ quyết định tài chính nào. Mọi kế hoạch và dự tính trong công việc kiếm tiền đều có thể gặp phải trở ngại lớn, khiến cho con đường tài chính trở nên vất vả hơn nhiều so với những gì họ đã mong đợi. Những khó khăn này không chỉ ảnh hưởng đến thu nhập mà còn làm giảm đi sự tự tin của người tuổi Quý Sửu trong việc đưa ra các quyết định quan trọng. Dù có thể xuất hiện những cơ hội kiếm tiền, nhưng nếu không cẩn trọng và không suy nghĩ kỹ càng, rất dễ dẫn đến thất bại và những tổn thất tài chính đáng tiếc. Do đó, họ cần phải đánh giá tình hình một cách thận trọng, tránh để cảm xúc hoặc sự nóng vội chi phối các quyết định tài chính của mình. Sự ảnh hưởng của Nguyệt lệnh Lâm Mộ trong tháng này càng khiến người tuổi Quý Sửu dễ dàng rơi vào trạng thái do dự và thiếu quyết đoán. Những suy nghĩ tiêu cực và sự thiếu tự tin có thể khiến họ bỏ lỡ những cơ hội kiếm tiền béo bở, hoặc không hành động kịp thời khi cơ hội xuất hiện. Việc chần chừ, lưỡng lự trong các quyết định quan trọng sẽ tạo ra một khoảng trống, khiến người tuổi Quý Sửu không thể tận dụng được những cơ hội tốt. Điều này không chỉ gây ảnh hưởng tiêu cực đến tình hình tài chính mà còn gây áp lực lớn về tinh thần, khiến họ cảm thấy mệt mỏi, thiếu động lực và dễ dàng mất đi sự tự tin vốn có. Trong khi mọi thứ xung quanh có thể diễn ra nhanh chóng, họ lại cảm thấy mình đang bị lạc lõng và không thể bắt kịp nhịp độ, dẫn đến sự thất vọng và lo lắng. Tình hình tài chính cũng gặp phải sự cảnh báo từ tương phá, báo hiệu nguy cơ bị tiểu nhân lừa gạt, lợi dụng là rất cao trong tháng này. Người tuổi Quý Sửu có thể gặp phải những kẻ xấu, những đối tác không đáng tin cậy, lợi dụng lòng tin của họ để chiếm đoạt tài sản hoặc gây thiệt hại tài chính. Những mối quan hệ không rõ ràng, những giao dịch thiếu minh bạch có thể là cái bẫy mà họ không nhận thức được kịp thời. Do đó, trong tháng này, người tuổi Quý Sửu cần phải đề cao cảnh giác và thận trọng hơn bao giờ hết khi tham gia vào các dự án hay giao dịch tài chính. Đặc biệt, nếu phải đối mặt với các khoản đầu tư mạo hiểm, họ cần phải xem xét lại kỹ lưỡng, tránh xa những kế hoạch thiếu sự rõ ràng và có quá nhiều rủi ro. Nếu thực lực tài chính chưa đủ mạnh, nguồn vốn không ổn định, việc vung tiền vào các lĩnh vực không chắc chắn chỉ khiến tình hình tài chính của người tuổi Quý Sửu trở nên tồi tệ hơn. Những khoản đầu tư này có thể không chỉ khiến họ mất đi số tiền đã bỏ ra, mà còn làm gia tăng áp lực tài chính và gây lo lắng không cần thiết. Vì vậy, thay vì vội vàng tham gia vào những kế hoạch mạo hiểm, người tuổi Quý Sửu nên kiên nhẫn đợi thời cơ tốt hơn. Việc đầu tư vào những lĩnh vực chưa rõ ràng hoặc không có tiềm năng sẽ chỉ là một sai lầm lớn, và người tuổi Quý Sửu cần phải hiểu rằng sự vội vã trong việc đầu tư có thể dẫn đến những hậu quả khó lường. Thay vì cố gắng tìm kiếm lợi nhuận nhanh chóng, họ nên tập trung vào việc ổn định tài chính cá nhân, củng cố nguồn lực và đợi cơ hội thực sự tốt để đầu tư. Bên cạnh những khó khăn về tài chính, người tuổi Quý Sửu cũng sẽ đối mặt với tình trạng chi tiêu gia tăng mạnh mẽ trong thời gian này. Các khoản chi phí không dự đoán trước sẽ liên tục phát sinh, khiến cho tình hình tài chính không thể cải thiện như mong muốn, mặc dù họ đã nỗ lực rất nhiều trong việc tiết kiệm và cân đối chi tiêu. Những chi phí ngoài kế hoạch này sẽ tạo ra một áp lực tài chính không nhỏ, làm giảm bớt khả năng tích lũy,
và dẫn đến việc ngân sách cá nhân trở nên eo hẹp hơn. Điều này không chỉ khiến họ cảm thấy bế tắc mà còn khiến các dự định tài chính của họ bị trì hoãn, hoặc thậm chí gặp khó khăn trong việc triển khai. Đặc biệt đối với những người làm kinh doanh hoặc buôn bán, để cải thiện được tình hình tài chính, họ cần phải chú trọng đến chất lượng sản phẩm nhiều hơn là chỉ tập trung vào việc tăng trưởng số lượng. Việc cải thiện chất lượng sản phẩm sẽ giúp thu hút được sự chú ý và lòng tin của khách hàng. Một sản phẩm tốt, đảm bảo chất lượng luôn là yếu tố then chốt để xây dựng lòng trung thành của khách hàng, từ đó tạo ra cơ hội gia tăng doanh thu một cách bền vững và lâu dài. Thay vì chỉ chú trọng vào việc bán chạy, người tuổi quý sửu cần tập trung vào việc xây dựng thương hiệu và khẳng định giá trị cốt lõi của sản phẩm. Nếu người tuổi quý sửu có những ý tưởng mới hoặc kế hoạch kinh doanh sáng tạo, họ nên kiên nhẫn và giữ kín những ý tưởng này trong đầu thay vì vội vã chia sẻ với người khác. Việc kiên trì quan sát và nghiên cứu thị trường sẽ giúp họ hiểu rõ hơn về xu hướng và tình hình hoạt động hiện tại. Khi có cái nhìn sâu sắc và hiểu rõ những gì đang diễn ra, họ sẽ có thể chuẩn bị tốt hơn cho những cơ hội tiếp theo. Học hỏi và tích lũy thêm kinh nghiệm trong thời gian này là cách để họ trang bị hành trang vững chắc cho tương lai. Khi cơ hội thực sự đến, nếu đã chuẩn bị kỹ càng, khả năng đạt được thành công sẽ cao hơn rất nhiều và mọi nỗ lực sẽ được đền đáp xứng đáng. Ba tử vi tình duyên tuổi Quý Sửu tháng 3 năm 2025 âm lịch. Trong giai đoạn này, người tuổi Quý Sửu sẽ phải đối mặt với một loạt những áp lực không chỉ trong công việc mà còn về tài chính, khiến họ không thể dành đủ thời gian cho những mối quan hệ tình cảm cá nhân. Công việc đổ dồn trách nhiệm và yêu cầu sự tập trung cao độ đã chiếm trọn tâm trí và năng lượng của họ, khiến họ không còn khả năng quan tâm, chăm sóc đến người bạn đời hay đối tác của mình. Các vấn đề tài chính cũng là yếu tố tác động lớn đến tinh thần và tâm trạng của người tuổi Quý Sửu, tạo nên một gánh nặng tâm lý không nhỏ. Những lo âu về công việc và tiền bạc khiến họ khó có thể thư giãn và tận hưởng các mối quan hệ yêu thương, từ đó ảnh hưởng sâu sắc đến tình cảm giữa họ và người thân yêu. Những khoảnh khắc ngọt ngào, sự chia sẻ và quan tâm lẫn nhau vốn là nền tảng của các mối quan hệ tình cảm, giờ đây dần trở nên thiếu vắng và thay vào đó là sự lạnh nhạt và khoảng cách không thể lấp đầy. Với những áp lực không ngừng, sự thiếu vắng thời gian dành cho nhau dễ dàng khiến mối quan hệ trở nên căng thẳng và thiếu sự gắn kết. Một trong những vấn đề lớn là sự thiếu thấu hiểu và chia sẻ. Khi không thể dành thời gian để trò chuyện và lắng nghe, các mối quan hệ trở nên phẳng lặng và kém đi sự gần gũi. Thậm chí, những vấn đề nhỏ nhặt trong cuộc sống hàng ngày có thể trở thành nguyên nhân gây ra tranh cãi. Sự mệt mỏi và căng thẳng từ công việc khiến người tuổi Quý Sửu mất đi sự kiên nhẫn và khả năng xử lý tình huống một cách bình tĩnh. Cảm giác bức bối và thiếu thốn về cảm xúc làm cho mọi mâu thuẫn trở nên to lớn và khó giải quyết khi mà cả hai bên đều cảm thấy mệt mỏi và không có đủ năng lượng để chủ động thay đổi hay nhượng bộ. Mối quan hệ giữa họ và bạn đời hoặc đối tác dần trở nên rạn nứt khi sự thiếu quan tâm và hiểu biết giữa hai bên ngày càng tăng. Thay vì tập trung vào việc giải quyết những vấn đề còn tồn đọng, người tuổi Quý Sửu lại bị cuốn vào những cảm giác tiêu cực, sự giận dỗi và bất mãn. Chính vì vậy, mối quan hệ trở nên nặng nề và thiếu sức sống. Thay vì tìm cách sửa chữa và hàn gắn, người tuổi Quý Sửu có thể vô tình tạo ra thêm những vết nứt trong tình cảm, khiến cho khoảng cách giữa họ và người mình yêu ngày càng xa hơn. Điều này dẫn đến một tình huống khó khăn khi mà cả hai đều cảm thấy cô đơn trong chính mối quan hệ của mình và tình yêu dần trở nên nhạt nhòa, thiếu sự gắn kết như trước. Ngoài những khó khăn trong công việc và tài chính, người tuổi Quý Sửu trong giai đoạn này còn phải đối mặt với cảnh báo từ tương phá khi có thể xuất hiện yếu tố bên ngoài, như một người thứ ba, gây ra nứt trong các mối quan hệ gia đình. Sự xuất hiện của người ngoài hoặc sự can thiệp từ những yếu tố bên ngoài vào cuộc sống riêng tư có thể là một trong những nguyên nhân chính khiến mối quan hệ vợ chồng hoặc tình cảm đôi lứa trở nên căng thẳng. Khi đó, việc để những yếu tố không liên quan ảnh hưởng đến tình cảm cá nhân sẽ chỉ khiến cho mọi chuyện trở nên phức tạp hơn, gây tổn hại đến sự gắn kết và sự tin tưởng giữa hai người. Nếu không có sự tỉnh táo và kiên quyết trong việc bảo vệ tình cảm, người tuổi Quý Sửu có thể sẽ đánh mất đi những điều quý giá mà mình đã và đang có. Thay vì để cho những yếu tố bên ngoài làm xáo trộn mối quan hệ của mình, người tuổi Quý Sửu cần phải điều chỉnh lại thái độ và hành động của mình. Việc tập trung vào sự thấu hiểu và lắng nghe đối phương là chìa khóa để duy trì và củng cố tình cảm. Đôi khi,
Chỉ cần những cử chỉ quan tâm, sự chia sẻ và chăm sóc lẫn nhau có thể giúp hàn gắn lại những vết rã nứt. Đặc biệt, khi người tuổi quý sửu thể hiện sự chân thành và kiên nhẫn trong việc giải quyết những vấn đề khúc mắc, mối quan hệ sẽ có cơ hội khôi phục và phát triển mạnh mẽ hơn. Điều quan trọng là không để những yếu tố ngoại cảnh ảnh hưởng đến sự gắn kết vốn có và luôn giữ vững niềm tin vào tình yêu, sự tôn trọng và sự chân thành trong mối quan hệ. Đối với những người tuổi quý sửu còn độc thân, tình hình tình cảm cũng không mấy khả quan trong thời gian này. Họ cảm thấy khó khăn trong việc mở lòng và đặt niềm tin vào ai đó, một phần do những tổn thương từ các mối quan hệ trước đó vẫn còn ám ảnh. Cảm giác hoài nghi và lo sợ bị tổn thương lại tiếp tục khiến họ trở nên phòng thủ, e dè và ngần ngại trong việc xây dựng những mối quan hệ mới. Thậm chí, những lời khuyên từ bạn bè hay người thân cũng không giúp ích nhiều, mà đôi khi lại tạo ra sự bối rối, khiến họ cảm thấy càng khó khăn hơn trong việc tìm kiếm một tình yêu mới. Việc thiếu tự tin và cảm giác không thể tìm được người bạn đời phù hợp đã trở thành một rào cản lớn, khiến việc xây dựng một mối quan hệ tình cảm bền vững trở nên vô cùng khó khăn và đầy thử thách đối với họ. Nếu người tuổi quý sửu có thể vượt qua được những cảm xúc tiêu cực này, mở lòng hơn và cho phép mình tin tưởng vào tình yêu một lần nữa, họ sẽ có cơ hội tìm thấy một người bạn đời phù hợp, người có thể đồng hành cùng họ trong chặng đường sắp tới. Thay vì hoài nghi và lo sợ, hãy học cách đối diện với những vết thương trong quá khứ và nhìn nhận cuộc sống một cách tích cực hơn, để có thể mở ra những cơ hội mới cho tình yêu và hạnh phúc. 4. Tử vi sức khỏe tuổi Quý Sửu tháng 3 năm 2025 âm lịch. Trong giai đoạn này, người tuổi Quý Sửu sẽ phải đối mặt với một loạt vấn đề sức khỏe nghiêm trọng, chủ yếu xuất phát từ sự tích tụ của áp lực công việc và căng thẳng kéo dài. Những suy nghĩ căng thẳng và lo âu liên tục chiếm lĩnh tâm trí khiến họ cảm thấy khó có thể thư giãn và tìm thấy sự yên tĩnh. Đầu óc luôn ở trong trạng thái căng thẳng, không lúc nào được nghỉ ngơi, khiến cơ thể mệt mỏi và suy kiệt dần theo thời gian. Cảm giác bị đè nén bởi những vấn đề không thể giải quyết được trong công việc và cuộc sống tạo ra một áp lực khổng lồ, khiến người tuổi Quý Sửu cảm thấy mình như bị mắc kẹt, không thể thoát ra được. Điều này khiến cho thể trạng của họ bị ảnh hưởng tiêu cực và sức khỏe ngày càng suy giảm. Khối lượng công việc đồ sộ mà người tuổi Quý Sửu phải đảm nhận càng làm cho họ không thể dành thời gian cho bản thân. Họ không có cơ hội nghỉ ngơi, không thể tham gia các hoạt động thể dục thể thao, hay thậm chí chỉ là những buổi thư giãn cần thiết để tái tạo năng lượng. Lâu dần, việc không chú trọng đến sức khỏe và không biết cách cân bằng công việc với thời gian nghỉ ngơi đã khiến tình hình sức khỏe của người tuổi Quý Sửu trở nên nghiêm trọng hơn bao giờ hết. Họ cảm thấy cơ thể ngày càng yếu đi, đầu óc không tỉnh táo và sự mệt mỏi cứ bám viết theo mỗi ngày. Sức khỏe của người tuổi Quý Sửu chịu ảnh hưởng nặng nề từ yếu tố tâm lý. Áp lực công việc cộng với việc không thể tìm ra cách giải tỏa stress đã khiến cơ thể họ phải gánh chịu những căn bệnh không chỉ liên quan đến thể chất mà còn có tác động sâu sắc đến tinh thần. Một trong những hệ quả rõ rệt là mất ngủ, khiến cơ thể không thể phục hồi năng lượng vào ban đêm. Điều này dẫn đến mệt mỏi kéo dài và khả năng tập trung vào công việc giảm sút rõ rệt. Bên cạnh đó, các vấn đề về tiêu hóa cũng bắt đầu xuất hiện như đau dạ dày, chán ăn hay khó tiêu bởi vì khi cơ thể ở trong trạng thái căng thẳng, hệ tiêu hóa không thể hoạt động bình thường. Để khắc phục tình trạng này, người tuổi Quý Sửu cần phải tìm cách thư giãn, giảm bớt sự căng thẳng và quan trọng hơn cả là thay đổi thói quen sống. Cần tạo ra một sự cân bằng hợp lý giữa công việc và thời gian nghỉ ngơi để cơ thể và tâm trí có thể phục hồi và trở lại trạng thái tốt nhất. Trong giai đoạn này, người tuổi Quý Sửu cần đặc biệt chú trọng đến sức khỏe tinh thần, vì các vấn đề tâm lý có thể ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình trạng sức khỏe của họ. Những căn bệnh như mất ngủ, đau đầu kéo dài hoặc các rối loạn tiêu hóa có thể trở nên nặng nề nếu không được xử lý kịp thời. Tình trạng căng thẳng, lo âu kéo dài dễ dẫn đến việc cơ thể không thể thư giãn, gây ra những vấn đề sức khỏe mà nếu không được chú ý sẽ ảnh hưởng lâu dài đến cả thể chất lẫn tinh thần. Do đó, việc chăm sóc và cải thiện sức khỏe tâm lý trong thời gian này là điều cực kỳ quan trọng. Để giảm thiểu những tác động xấu từ căng thẳng, người tuổi Quý Sửu cần duy trì một chế độ ăn uống khoa học, đảm bảo cung cấp đầy đủ dưỡng chất cho cơ thể và giúp duy trì năng lượng suốt cả ngày. Bên cạnh đó, việc đảm bảo giấc ngủ đầy đủ, nghỉ ngơi hợp lý và tạo thói quen thư giãn sau mỗi ngày làm việc là vô cùng cần thiết để cải thiện tình trạng sức khỏe.
Thực hiện những biện pháp này sẽ giúp người tuổi quý Sửu không chỉ cải thiện sức khỏe thể chất mà còn giúp họ duy trì được sự cân bằng trong cuộc sống, tránh những rối loạn tâm lý và các vấn đề sức khỏe nghiêm trọng có thể xảy ra. Ban biên tập Giao Duyên Lành vừa gửi đến quý mệnh chủ những thông tin chi tiết về vận trình tử vi trong tháng 3 âm lịch, giúp quý vị có cái nhìn rõ ràng về những cơ hội và thử thách đang chờ đón. Nhờ vậy, mỗi người có thể nhận thức được những điều may mắn, hóa giải vận xui và chuyển hóa những khó khăn thành cơ hội thăng tiến trong cuộc sống. Bên cạnh đó, chúng tôi cũng muốn chia sẻ những lời dạy của Đức Phật, chỉ dẫn cho chúng ta những hành động mang lại nhiều đức hạnh và phúc báo, giúp chúng ta tích lũy thêm công đức, nuôi dưỡng tâm thiện và làm cho cuộc sống trở nên an lạc hơn. Những điều này đều là những việc mà mỗi người đều có thể thực hiện, giúp bản thân cải thiện và tích lũy phước lành cho tương lai. Trong đạo Phật, khái niệm buông ma một ý nghĩa sâu sắc và cần được hiểu đúng đắn để không dẫn đến sự hiểu lầm. Nếu chỉ hiểu buông theo nghĩa đơn giản là từ bỏ những thứ vật chất, nhiều người có thể cảm thấy bất mãn khi thấy Phật dạy chúng ta phải bỏ đi tất cả, kể cả gia đình, con cái. Bản chất của sự buông mà Phật muốn truyền đạt là một cách tiếp cận khác hoàn toàn, không phải là từ bỏ một cách tàn nhẫn hay vô tâm, mà là buông bỏ những điều khiến tâm hồn con người bị trói buộc. Có một câu chuyện nổi tiếng trong cuộc đời Phật Thích Ca Mâu Ni giúp chúng ta hiểu rõ hơn về sự buông bỏ này. Một ngày nọ, một vị Bà La Môn mang 2 chiếc bình hoa đến dân Phật. Phật Thích Ca Mâu Ni nhìn vị khách và nói một từ duy nhất, buông. Ngay lập tức, vị Bà La Môn đặt một chiếc bình xuống đất như là hành động đáp lại lời Phật. Phật lại tiếp tục nói, buông. Vị Bà La Môn không hiểu, liền đặt chiếc bình còn lại xuống đất, nhưng Phật vẫn tiếp tục nói, buông. Vị khách bối rối, hỏi lại, thưa Ngài, trên tay con bây giờ chẳng còn gì cả, tại sao Ngài vẫn bảo con phải buông? Lúc này, Phật Thích Ca Mâu Ni mới giải thích một cách rõ ràng và sâu sắc rằng, ta không bảo người phải buông chiếc bình hoa, mà ta muốn người buông bỏ chính lục căn, tức là buông bỏ những cảm nhận từ mắt, tai, mũi, lưỡi, thân và ý thức. Người cần buông bỏ những thứ này, vì chỉ khi buông bỏ được tất cả những thứ này, người mới có thể giải thoát khỏi sự ràng buộc trong vòng luân hồi sinh tử. Điều này có nghĩa là, sự buông không phải là việc từ bỏ những thứ vật chất bên ngoài mà là sự thả lỏng tâm trí, buông bỏ những cảm xúc, suy nghĩ và ham muốn đang làm chướng ngại cho sự an lạc và giải thoát. Buông bỏ trong đạo Phật không phải là một sự trốn tránh hay chạy trốn khỏi thực tế, mà là một trạng thái của tâm hồn mà chúng ta cần phải hiểu một cách sâu sắc. Ngày nay, có không ít người vì những thất vọng trong cuộc sống, như hận tình hay mâu thuẫn gia đình, mà quyết định cắt tóc đi tu, tìm đến cửa Phật để làm cách thức buông bỏ. Đây lại là một sự hiểu lầm nghiêm trọng về khái niệm buông bỏ. Cạo đầu hay mặc áo tu không phải là cách để giải quyết những khúc mắc trong lòng, mà chỉ là một hình thức bên ngoài. Sự buông bỏ thật sự bắt nguồn từ trong tâm thức, không phải từ những hành động vật lý bên ngoài. Phật dạy rằng buông bỏ không phải là việc cố quên đi những điều trong quá khứ, không phải là việc bỏ mặt, không quan tâm hay trốn tránh những vấn đề của cuộc sống. Ngược lại, buông bỏ có nghĩa là chúng ta phải học cách đối diện với những điều đó một cách bình thản, không bị cuốn theo cảm xúc tiêu cực, không còn cố gắng kiểm soát mọi thứ, và ép buộc mọi việc phải diễn ra theo ý mình. Thực sự buông bỏ là khi tâm hồn chúng ta không còn bám víu vào bất kỳ điều gì, kể cả quá khứ hay tương lai, mà sống trọn vẹn với hiện tại. Chứ buông trong đạo Phật không phải là việc vứt bỏ tất cả những gì chúng ta đang có, như nhà cửa, gia đình hay những người thân yêu. Đó chỉ là một phần rất nhỏ trong tổng thể ý nghĩa của sự buông bỏ mà không phải ai cũng hiểu đúng. Mục đích sâu xa của việc buông bỏ là giúp chúng ta không chìm đắm trong quá khứ đau khổ hay lo lắng về tương lai mà bỏ quên đi khoảnh khắc hiện tại, thứ duy nhất mà chúng ta thực sự có thể nắm bắt và trải nghiệm. Khi chúng ta có thể sống trọn vẹn với từng giây phút hiện tại, không còn bị quá khứ hay tương lai chi phối, đó chính là lúc mà tâm hồn được giải thoát. Chỉ khi đạt được một mức độ trí tuệ nhất định, chúng ta mới có thể thực sự hiểu và áp dụng sự buông bỏ vào cuộc sống. Đức Phật đã dạy rằng nguyên nhân sâu xa của khổ đau là do chúng ta tham lam, đắm chìm trong dục vọng và những thứ vật chất phù du. Chỉ khi nào chúng ta có đủ tuệ giác, chúng ta mới có thể nhận ra rằng những hạnh phúc tạm bợ chỉ mang lại sự vui vẻ nhất thời,
Trong khi hạnh phúc lâu dài chỉ đến khi chúng ta biết buông bỏ những ham muốn ngắn hạn để tìm kiếm sự bình an trong tâm hồn. Trí tuệ là ánh sáng giúp chúng ta nhận thức rõ ràng rằng những mong cầu tầm thường thường mang đến sự đau đớn hơn là niềm vui, và khi đủ sáng suốt, chúng ta sẽ biết khi nào phải buông bỏ những điều không cần thiết để sống một cuộc sống trọn vẹn và an lạc. Cuối cùng, mỗi người có một mức độ hiểu biết và nhận thức khác nhau về sự buông bỏ. Có người cảm thấy cần phải từ bỏ sự tranh đấu trong cuộc sống để sống một đời bình an, an nhàn. Có người lại cho rằng việc sống mà không nghĩ ngợi, không lo lắng quá nhiều chính là cách để buông bỏ. Đủ trí tuệ, chúng ta sẽ an ninh chấp nhận mọi việc đến và đi trong cuộc sống vì hiểu rằng mỗi sự việc đều có duyên, đến là vì đủ duyên và đi cũng là do hết duyên. Khi hiểu được điều này, tâm trí của chúng ta sẽ không còn bận lòng và sẽ sống trong sự bình thản và tự tại.